tất cả các em. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một cuốn sách rất là đẹp, rất là nhiều điều thú vị. Đó là cuốn sách 1000 hình dáng trang phục công chúa. Các vị công chúa này thì thuộc Vương quốc Hoa. Và cuốn sách này chúng ta sẽ tìm hiểu công chúa Hoa Thủy Tiên ha. Đầu tiên thì chị Ami sẽ đọc cho các em nghe giới thiệu những nhân vật, những công chúa của chúng ta. Có thể nói Sheila là pháp sư không thích sử dụng phép thuật nhất trên thế giới. Vì phép thuật của Sheila thuộc hệ thổ, mỗi lần tấn công là người Sheila sẽ biến màu và trở nên lấm lem bụi bẩn. Chỉ khi bản thân gặp nguy hiểm thì cô công chúa này mới không do dự vận dụng phép thuật của mình mạnh mẽ để tấn công kẻ địch. Tiếp theo là một cô công chúa Tường Vi, tên thật là Nana, là một thiếu nữ rất quả cảm. Nàng sống trên một hòn đảo lấp lánh. Nàng chuyên về phép thuật hệ hỏa. Để cứu nguy cho hòn đảo lấp lánh, nàng đã nỗ lực vượt qua những kỳ thi năng lực để trở thành công chúa Hoa. Các em hãy vừa nghe chị Ami đọc giới thiệu các công chúa và chúng ta vừa xem dáng hình trang phục công chúa nữa nha. Tiếp theo là công chúa Tulip với dáng điệu khoan thai chậm rãi, chuyên về phép thuật hệ mộc. Nàng cùng Nana tham gia kỳ thi để trở thành công chúa Hoa. Vậy là chúng ta đã tìm hiểu được ba nàng công chúa rồi. Tiếp theo là nàng công chúa tên là Hoa Cúc Tamira, với lọn tóc uốn sống chạm vai, đôi mắt lấp lánh. Nàng chuyên về phép thuật ảnh, sở trường là phép thuật trị liệu, thích nghiên cứu các bệnh nan y. Kế tiếp là nàng công chúa Hoa Hướng Dương, thích đeo đồ trang sức rực rỡ thuộc hệ sét, chuyên tấn công, thích mạo hiểm. Lúc gấp gáp thì nàng sẽ hơi nói lắp. Nàng thích nơi ấm áp để bổ sung năng lượng, thậm chí nàng còn thích cả dòng dung nham nữa. Ở đây chị Ami thấy có rất nhiều nàng công chúa luôn các em ơi, có đến 8 nàng công chúa lận đó. Tiếp theo chúng ta tìm hiểu công chúa Hoa Khiên Ngưu nhé. Công chúa này thì rất là thần bí vì bảo vệ tộc ánh sáng mà chìm vào giấc ngủ ngàn năm, có ảnh hưởng quan trọng trong hành trình giải cứu hòn đảo của Nana. Tiếp theo là công chúa Lan Hồ Điệp, bạn cùng phòng với Nana. Công chúa Hoa đa nhân cách, có lòng giúp đỡ Nana, cũng như cứu giúp Vương quốc Hoa khỏi khốn cảnh. Và cuối cùng đó là công chúa Linh Lan, phép thuật hệ băng, chuyên về tấn công, thích truy đến tận cùng sự việc và là trò cưng của một giáo sư trường thực vật. Đó là những giới thiệu nhân vật của cái cuốn sách 1000 hình dáng trang phục công chúa về Vương quốc Hoa này đó các em. Rất là xinh đúng không nào? Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng chị dán hết cái cuốn sách này luôn nhé. Chúc các em xem video vui vẻ.